Chào mừng bạn đến với kênh Học qua sách. Các bạn thân mến, bạn đang sở hữu một món quà vô giá, không phải một viên ngọc hay kim cương, mà là một kỳ quan được tạo hóa trao tặng, chính là bộ não của bạn. Chỉ nặng khoảng 1,4 kg, nó chiếm chưa đầy 2% trọng lượng cơ thể, nhưng lại tiêu thụ đến 20% năng lượng và oxy bạn hấp thụ mỗi ngày. Đây không chỉ là trung tâm điều khiển mọi hoạt động của cơ thể, mà còn là siêu máy tính mạnh mẽ nhất hành tinh. Hãy thử nghĩ về một ngày của bạn. Mỗi suy nghĩ lóe lên, mỗi cảm xúc, mỗi quyết định nhỏ đều bắt nguồn từ hàng triệu kết nối thần kinh phức tạp đang làm việc không ngừng nghỉ. Theo các nhà khoa học, mỗi ngày bộ não có thể tạo ra khoảng 70.000 suy nghĩ. Chúng là nguồn gốc của mọi sáng tạo, khám phá và cảm nhận trong cuộc sống của bạn. Vậy còn câu nói, con người chỉ sử dụng 10% não bộ, có lẽ bạn đã từng nghe. Nhưng đây chỉ là một hiểu lầm phổ biến. Nhờ công nghệ hiện đại như chụp cộng hưởng từ, các nhà khoa học đã chứng minh rằng toàn bộ não bộ luôn hoạt động, ngay cả khi chúng ta nghỉ ngơi. Ví dụ, chỉ cần bạn nhấc một ly nước, nhiều vùng não đã đồng thời được kích hoạt, từ vùng điều khiển cử động, vùng cảm giác, cho đến vùng xử lý thông tin. Nhưng điều quan trọng không chỉ là bao nhiêu phần trăm não bộ chúng ta sử dụng, mà là chúng ta đã khai thác sức mạnh tiềm tàng của nó đến đâu. Hãy nghĩ về một bản nhạc yêu thích. Khi giai điệu vang lên, không chỉ đôi tai bạn nghe thấy, mà bộ não còn gắn kết nó với những ký ức, cảm xúc vui buồn từ quá khứ. Điều đó cho thấy, bộ não không chỉ là nơi lưu giữ ký ức mà còn là người kể chuyện bên trong bạn, làm sống dậy mọi khoảnh khắc đã qua. Thật đáng kinh ngạc, phải không? Nhưng kỳ quan này không tự vận hành một cách tối ưu nếu không được bạn chăm sóc và phát triển. Tương tự như một cơ bắp, bộ não cần được rèn luyện để bộc lộ hết tiềm năng. Hãy bắt đầu hành trình khám phá và kích hoạt siêu năng lực của chính mình từ những thói quen đơn giản nhưng mạnh mẽ, để biến mỗi ngày trở thành một cơ hội khai phá kỳ quan ẩn giấu này. Hãy hình dung bộ não của bạn như một mảnh đất màu mỡ, đó là tiềm năng vô hạn, nhưng năng suất thu hoạch phụ thuộc vào cách bạn gieo hạt và chăm sóc. Một điều kỳ diệu của bộ não là nó không có giới hạn cố định về khả năng, mà luôn sẵn sàng phát triển thông qua rèn luyện, học hỏi và trải nghiệm. Chúng ta thường nghe câu chuyện về những nhạc sĩ thiên tài, những tài xế taxi nhớ từng con đường trong thành phố, hay những nhà khoa học sáng tạo không ngừng nghỉ. Đó không phải là trời phú, mà là kết quả của quá trình sử dụng và rèn luyện não bộ một cách liên tục. Ví dụ, nhạc sĩ phát triển vùng não liên quan đến âm nhạc, giúp họ phân tích, cảm nhận và sáng tạo những giai điệu phức tạp. Tài xế taxi có vùng hồi hải mã lớn hơn, phần não chịu trách nhiệm về trí nhớ không gian, cho phép họ nhớ và định vị hàng trăm tuyến đường. Vậy, làm thế nào chúng ta có thể khai thác tiềm năng này? Bộ não giống như một cơ bắp, nó cần được rèn luyện để trở nên mạnh mẽ hơn. Nếu bạn dành thời gian học hỏi mỗi ngày, ví dụ như học một nhạc cụ, đọc sách, hay thử thách bản thân với một kỹ năng mới, bạn đang kích thích hàng triệu tế bào thần kinh tạo kết nối mới. Những kết nối này không chỉ giúp bạn giỏi hơn trong kỹ năng đó mà còn mở rộng khả năng sáng tạo và tư duy. Hãy thử nhớ lại lần đầu tiên bạn học một điều gì mới. Ban đầu, có thể bạn cảm thấy khó khăn, như việc ghi nhớ một đoạn nhạc, điều khiển một dụng cụ, hay nắm bắt một khái niệm phức tạp. Nhưng từng ngày trôi qua, bộ não dần quen việc, và điều khó khăn ấy trở thành tự nhiên. Đó chính là bằng chứng cho thấy não bộ của bạn có thể mở rộng tiềm năng không ngừng. Quan trọng hơn cả, để khai thác tiềm năng này, bạn không chỉ cần thời gian và sự nỗ lực, mà còn cần một phương pháp đúng. Thiền định để tăng cường sự tập trung, ngủ đủ giấc để phục hồi, và học hỏi liên tục chính là những bí kíp đơn giản nhưng hiệu quả. Khi bạn thách thức bản thân bằng những trải nghiệm mới mẻ, bạn không chỉ đang rèn luyện trí não mà còn mở cánh cửa bước vào thế giới của những tiềm năng chưa từng được khai phá. Bộ não không tự đặt ra giới hạn, chỉ có chúng ta mới làm điều đó. Vì vậy, hãy bắt đầu ngay hôm nay để viết nên câu chuyện về một phiên bản tốt nhất của chính bạn. Dựa trên nghiên cứu từ các chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực trí nhớ, tâm lý học và khoa học thần kinh, dưới đây là các thói quen giúp kích hoạt siêu não, cải thiện trí nhớ, tăng khả năng tập trung và phát triển tư duy sáng tạo. 1. Duy trì lối sống lành mạnh, nền tảng của siêu não. Bộ não của bạn như một cỗ máy siêu việt, nó không chỉ cần nhiên liệu để vận hành mà còn đòi hỏi sự bảo dưỡng thường xuyên để đạt hiệu suất tối đa. Một lối sống lành mạnh chính là dầu nhất giúp cỗ máy này vận hành mượt mà, khai phá hết tiềm năng tiềm ẩn. Đầu tiên, hãy ngủ đủ giấc để não được nghỉ ngơi. Bạn có biết, trong giấc ngủ, bộ não không thực sự ngủ.
Đây là lúc nó hoạt động để củng cố ký ức, sắp xếp thông tin và tái tạo năng lượng cho một ngày mới. Ngủ đủ 7 đến 9 giờ mỗi đêm không chỉ giúp bạn cải thiện trí nhớ mà còn tăng khả năng học hỏi. Một nghiên cứu cho thấy, những người ngủ đủ giấc có khả năng giải quyết vấn đề và sáng tạo cao hơn nhiều so với người thiếu ngủ. Vì vậy, hãy coi giấc ngủ như một khoản đầu tư cho sự minh mẫn của bạn. Tập thể dục là rất quan trọng, đây là động lực cho trí não. Khi bạn chạy bộ, đi bơi, hoặc đơn giản là vận động nhẹ nhàng, bộ não được massage nhờ sự lưu thông máu và oxy đến các tế bào thần kinh. Hoạt động thể chất thường xuyên còn giúp sản sinh BDNF, Brain-Derived Neurotrophic Factor, một loại protein thúc đẩy sự phát triển của tế bào thần kinh mới và bảo vệ những tế bào hiện có. Vì vậy, đừng chỉ nghĩ rằng tập thể dục là để giữ dáng, nó còn là cách bạn đang chăm sóc bộ não của mình. Một chế độ dinh dưỡng cân bằng là cần thiết, bạn là những gì bạn ăn. Câu nói bạn là những gì bạn ăn đặc biệt đúng khi nói về não bộ. Thức ăn không chỉ cung cấp năng lượng mà còn tác động đến chất xám và khả năng tư duy. Hãy tập trung vào những thực phẩm vàng cho trí não. Sô-cô-la đen, tốt cho tâm trạng, tăng cường lưu thông máu lên não. Một tâm trạng tốt sẽ thúc đẩy não bộ hoạt động hiệu quả hơn. Quả mọng, giàu chất chống oxy hóa, bảo vệ não khỏi lão hóa sớm. Cá hồi, nguồn omega 3 dồi dào, giúp cải thiện trí nhớ và giảm nguy cơ suy giảm nhận thức. Hạt óc chó, giống như hình dáng bộ não, loại hạt này chứa nhiều dưỡng chất cần thiết để duy trì sức khỏe não bộ. Rau xanh, chứa vitamin và khoáng chất giúp não hoạt động bền bỉ và dẻo dai. Và cuối cùng, một lối sống lành mạnh chính là sức mạnh trong tay bạn. Mỗi đêm bạn ngủ ngon, mỗi bữa ăn bạn chọn thực phẩm tốt cho sức khỏe, hay mỗi lần bạn bước ra ngoài vận động, bạn đang sạc pin cho bộ não mình. Một lối sống lành mạnh không chỉ giúp bạn khỏe mạnh hơn mà còn mở ra cánh cửa dẫn đến sự tập trung, sáng tạo và tư duy vượt trội. Bộ não của bạn chính là tài sản quý giá nhất. Đừng để nó lãng phí, hãy chăm sóc và tối ưu hóa ngay từ hôm nay. 2. Thói quen tư duy tích cực, đây là hạt giống của trí tuệ vượt trội. Trong cuộc sống, bộ não của bạn không chỉ chịu ảnh hưởng bởi những gì bạn học, mà còn bởi cách bạn nghĩ. Tư duy tích cực không chỉ là liều thuốc cho tâm hồn, mà còn là chất xúc tác mạnh mẽ để kích hoạt siêu não. Tích cực không phải là lờ đi những điều tiêu cực, mà là nhìn thấy cơ hội và sức mạnh ngay cả trong thử thách. Hãy chọn cho mình một nhóm bạn tích cực, vì bạn là những người bạn chọn ở bên cạnh. Một câu nói nổi tiếng rằng, bạn là trung bình của 5 người bạn dành thời gian nhiều nhất. Điều này không chỉ đúng về mặt cảm xúc, mà còn ảnh hưởng sâu sắc đến tư duy của bạn. Khi bạn ở bên những người bạn tích cực, họ lan tỏa niềm tin, năng lượng và cách nhìn nhận cuộc sống lạc quan. Ngược lại, những người tiêu cực có thể kéo bạn xuống bằng sự phàn nàn, bi quan. Hãy tự hỏi, ai đang góp phần xây dựng tư duy của bạn? Nếu câu trả lời không tích cực, đây là lúc để bạn chủ động thay đổi, kết nối với những người truyền cảm hứng và thúc đẩy bạn phát triển bản thân. Hãy mạnh dạn thay đổi người ở bên cạnh bạn nếu bạn thấy không còn phù hợp nữa. Luôn suy nghĩ tích cực, hãy kiểm soát luồng suy nghĩ của bạn. Mỗi ngày, bộ não sản sinh hàng chục ngàn suy nghĩ, và không phải tất cả đều tích cực. Nhưng bạn có quyền chọn lọc, hãy tập trung vào những điều tốt đẹp, thay vì bị cuốn theo những điều khiến bạn mệt mỏi hoặc căng thẳng. Thay vì nghĩ, tôi không làm được việc này, hãy chuyển thành, tôi sẽ học cách làm việc này tốt hơn. Những thay đổi nhỏ trong cách bạn đối thoại nội tâm có sức mạnh to lớn để cải thiện khả năng tập trung, giải quyết vấn đề và thậm chí giúp bạn có một ngày ý nghĩa hơn. Thực hành lòng biết ơn là cách kích hoạt não bộ bằng cảm xúc tích cực. Lòng biết ơn là một trong những công cụ đơn giản nhưng hiệu quả nhất để làm dịu những lo âu và cải thiện chất lượng cuộc sống. Hãy thử viết ra 3 điều tốt đẹp đã xảy ra trong ngày. Đó có thể là một bữa ăn ngon, một lời khen, hay thậm chí là khoảnh khắc yên bình khi ngắm nhìn thiên nhiên. Các nghiên cứu khoa học cho thấy rằng khi bạn thực hành lòng biết ơn, bộ não sẽ giải phóng dopamine, chất dẫn truyền thần kinh tạo cảm giác vui vẻ và động lực. Lòng biết ơn không chỉ giúp bạn hạnh phúc hơn mà còn cải thiện sức khỏe tâm trí, giúp bạn đối diện với áp lực một cách bình tĩnh hơn. Sức mạnh của tư duy tích cực. Khi bạn làm chủ được tư duy của mình, bạn đang đặt nền tảng vững chắc để não bộ hoạt động tối ưu. Sự tích cực không phải điều gì xa xôi, nó bắt đầu từ những mối quan hệ bạn xây dựng, những suy nghĩ bạn nuôi dưỡng, và lòng biết ơn bạn thực hành mỗi ngày. Những thói quen này sẽ không chỉ giúp bạn thông minh hơn mà còn mở ra một cuộc sống tràn đầy cảm hứng và ý nghĩa. Tương lai của bạn được xây dựng từ hôm nay.
Hãy để mỗi ngày trôi qua trở thành một cơ hội để tư duy tích cực biến bạn thành phiên bản tốt nhất của chính mình. 3. Tăng cường khả năng tập trung, chìa khóa mở cánh cửa hiệu suất tối ưu. Trong thế giới hiện đại, nơi mọi thứ đều có thể làm bạn phân tâm, khả năng tập trung trở thành một siêu năng lực. Nhưng tập trung không phải bẩm sinh, đó là một kỹ năng có thể rèn luyện. Bằng cách áp dụng những phương pháp đơn giản nhưng hiệu quả, bạn có thể khai thác tối đa năng suất và sáng tạo của mình. Kỹ thuật Pomodoro, bí quyết làm việc hiệu quả từng phút. Bạn có bao giờ cảm thấy ngợp trước một danh sách dài những việc cần làm? Kỹ thuật Pomodoro sẽ giúp bạn vượt qua điều đó bằng cách chia nhỏ thời gian làm việc thành các khoảng tập trung cao độ, mỗi lần 25 phút, tiếp theo là 5 phút nghỉ ngắn. Đây không chỉ là một cách giúp bạn hoàn thành nhiệm vụ, mà còn rèn luyện khả năng tập trung sâu mà không bị kiệt sức. Hãy thử đặt mục tiêu rõ ràng cho mỗi phiên Pomodoro. Ví dụ, bạn có thể dành 25 phút để đọc một chương sách, sau đó dành 5 phút để thư giãn, vươn vai hoặc uống nước. Phương pháp này sẽ giúp bạn tiến xa hơn mà không cảm thấy bị bào mòn năng lượng. Môi trường sạch sẽ, không gian gọn gàng, tư duy sáng suốt. Một không gian làm việc gọn gàng không chỉ khiến bạn cảm thấy dễ chịu, mà còn giúp bộ não tập trung hơn. Khi bạn làm việc đầy giấy tờ lộn xộn hay không khí ngột ngạt, não bộ phải xử lý thêm những yếu tố nhiễu, khiến bạn dễ mất tập trung. Đó là lý do tại sao không khí sạch, nước sạch và không gian sạch sẽ là yếu tố cực kỳ quan trọng. Hãy dành vài phút dọn dẹp bàn làm việc trước khi bắt đầu ngày mới. Bạn sẽ thấy mình có thể tập trung vào công việc hiện tại thay vì bị phân tâm bởi những thứ xung quanh. Đây là một thay đổi nhỏ nhưng tạo ra hiệu quả lớn. Thiền và chánh niệm, làm chủ suy nghĩ của bạn. Bộ não của bạn giống như một cỗ máy bận rộn, luôn hoạt động với vô vàn luồng suy nghĩ. Thiền định là cách giúp bạn tắt những ồn ào không cần thiết, đưa não bộ về trạng thái yên tĩnh, từ đó cải thiện khả năng tập trung. Chỉ cần 5 đến 10 phút thiền mỗi ngày, bạn có thể giảm căng thẳng và tăng sự kiểm soát suy nghĩ. Bạn không cần một không gian đặc biệt để thiền, chỉ cần ngồi thẳng, hít thở sâu và tập trung vào hơi thở. Thực hành đều đặn, bạn sẽ nhận thấy khả năng tập trung của mình được nâng cao, không chỉ trong công việc mà còn trong mọi khía cạnh của cuộc sống. Khai thác sức mạnh tập trung. Khả năng tập trung giống như một ngọn lửa, bạn cần nhiên liệu để duy trì và không gian để nó cháy sáng. Hãy kết hợp kỹ thuật Pomodoro để quản lý thời gian, giữ không gian làm việc sạch sẽ để duy trì sự rõ ràng trong tư duy, và thực hành thiền để kiểm soát tâm trí. Khi bạn làm chủ được những yếu tố này, không có mục tiêu nào là ngoài tầm với. Hãy nhớ, tập trung không chỉ giúp bạn làm việc hiệu quả hơn mà còn là nền tảng để đạt được bất kỳ thành tựu nào trong cuộc sống. 4. Phát triển trí nhớ qua hình ảnh và liên kết. Trí nhớ không chỉ là khả năng lưu trữ thông tin, mà còn là nghệ thuật sắp xếp và truy xuất chúng một cách thông minh. Một trong những cách hiệu quả nhất để nâng cao trí nhớ là tận dụng sức mạnh của hình ảnh và liên kết, biến thông tin khô khan trở nên sinh động và dễ nhớ. Bản đồ tư duy, mind map, bức tranh trí não. Bản đồ tư duy không chỉ là một công cụ, mà còn là một ngôn ngữ trực quan giúp bạn kết nối thông tin một cách logic. Thay vì ghi chú theo dòng, hãy vẽ ra một sơ đồ, với ý chính nằm ở trung tâm và các nhánh tỏa ra chứa những chi tiết liên quan. Ví dụ, khi bạn học về một chủ đề, hãy đặt ý tưởng lớn nhất ở giữa, như cách tăng cường trí nhớ. Từ đó, các nhánh có thể là các phương pháp như kỹ thuật hình dung, phương pháp liên kết và bản đồ tư duy. Bằng cách này, thông tin trở nên dễ nhớ và dễ dàng truy xuất khi cần. Kỹ thuật hình dung, biến từ ngữ thành hình ảnh sống động. Bạn có bao giờ quên tên một ai đó nhưng lại nhớ rõ khuôn mặt của họ? Đó là bởi bộ não con người xử lý hình ảnh hiệu quả hơn từ ngữ. Kỹ thuật hình dung tận dụng điểm mạnh này bằng cách biến thông tin thành những hình ảnh sống động, độc đáo. Ví dụ, nếu bạn cần nhớ từ nhạc trưởng, hãy hình dung một người đứng trước dàn nhạc, tay cầm cây gậy điều khiển, với bộ tóc xoăn ấn tượng. Càng chi tiết và sinh động, hình ảnh càng dễ khắc sâu vào trí nhớ. Phương pháp liên kết chuỗi, kể câu chuyện cho trí não. Con người luôn bị thu hút bởi những câu chuyện, và bộ não ghi nhớ tốt hơn khi thông tin được liên kết thành một chuỗi ý nghĩa. Hãy thử kết nối các thông tin bạn cần nhớ bằng cách tạo ra một câu chuyện vui nhộn hoặc kỳ lạ. Ví dụ, để nhớ một danh sách gồm bánh mì, sách và đồng hồ, bạn có thể tưởng tượng một cuốn sách khổng lồ bay trên trời, thả xuống những chiếc bánh mì thơm phức, trong khi một chiếc đồng hồ báo thức khổng lồ reo inh ỏi. Sự kỳ lạ và hài hước trong câu chuyện khiến trí não bạn không thể quên.
tận dụng sức mạnh của hình ảnh và liên kết. Những phương pháp này không chỉ giúp bạn nhớ lâu mà còn làm cho việc học trở nên thú vị hơn. Thay vì cảm thấy nặng nề, bạn đang chơi đùa với thông tin và biến nó thành một phần tự nhiên trong tư duy của mình. Trí nhớ không chỉ là khả năng tự nhiên, đó là kỹ năng mà bạn có thể rèn luyện mỗi ngày. Hãy thử áp dụng những cách này để khám phá sức mạnh ghi nhớ phi thường mà bạn đang sở hữu. 5. Thực hành học tập chủ động, biến tri thức thành sức mạnh. Học tập không chỉ là tiếp nhận thông tin, mà còn là cách bạn tương tác và làm chủ kiến thức. Học tập chủ động chính là chìa khóa để bạn không chỉ hiểu mà còn ghi nhớ lâu dài, phát triển khả năng tư duy sâu sắc hơn. Đọc chủ động, kết nối sâu sắc với kiến thức. Thay vì đọc như một người qua đường, hãy đọc như một người khám phá. Khi đọc một cuốn sách hay tài liệu, hãy tự hỏi, tại sao điều này quan trọng? Làm thế nào tôi có thể áp dụng nó? Và nó liên quan gì đến kiến thức tôi đã biết? Ngoài việc đặt câu hỏi, ghi chú là một thói quen không thể thiếu. Đừng chỉ sao chép nguyên văn, hãy viết lại theo cách hiểu của bạn, thậm chí tóm gọn ý chính bằng từ ngữ của riêng mình. Những suy ngẫm này giúp bạn chuyển thông tin từ bộ nhớ ngắn hạn sang bộ nhớ dài hạn. Dạy lại người khác để củng cố kiến thức. Có một câu nói rằng, nếu bạn không thể giải thích một điều gì đó đơn giản, nghĩa là bạn chưa hiểu đủ rõ. Khi bạn dạy lại kiến thức cho người khác, bạn buộc phải tổ chức lại thông tin trong đầu, diễn đạt rõ ràng và trả lời các câu hỏi. Đây là cách tuyệt vời để kiểm tra xem bạn đã nắm chắc nội dung chưa. Ví dụ, sau khi đọc một chương sách, hãy thử chia sẻ nội dung với một người bạn, hoặc thậm chí tự nói với chính mình như thể bạn đang đứng lớp giảng bài. Việc này không chỉ giúp bạn nhớ lâu mà còn phát triển kỹ năng giao tiếp. Học qua âm nhạc, kết nối giai điệu với thông tin. Bạn có nhớ những bài hát từ thời thơ ấu nhưng lại quên nội dung một bài giảng chỉ sau vài ngày. Đó là vì bộ não dễ dàng ghi nhớ thông tin khi nó đi kèm với nhịp điệu và giai điệu. Hãy thử biến những dữ liệu khô khan thành bài hát hoặc câu vần. Ví dụ, học bảng tuần hoàn hóa học bằng cách tạo ra một bài rap vui nhộn. Điều này không chỉ giúp bạn ghi nhớ mà còn làm cho việc học trở nên thú vị hơn rất nhiều. Học tập chủ động, biến tri thức thành công cụ. Khi bạn chủ động tương tác với tri thức qua việc đọc sâu, dạy lại và học bằng âm nhạc, bạn đang biến thông tin thành một phần không thể tách rời của mình. Học không còn là nhiệm vụ bắt buộc, mà trở thành một hành trình thú vị để mở ra những cơ hội và khả năng mới. Hãy nhớ, học không chỉ là tiếp thu mà còn là sáng tạo. Mỗi ngày là một cơ hội để bạn xây dựng nền móng vững chắc cho sự phát triển trí tuệ và thành công trong tương lai. 6. Rèn luyện trí não, hành trình khai phá năng lực vượt trội. Bộ não giống như một cơ bắp, càng được luyện tập, nó càng mạnh mẽ. Việc rèn luyện trí não không chỉ giúp bạn ghi nhớ tốt hơn mà còn mở rộng khả năng tư duy, sáng tạo và xử lý vấn đề. Hãy xem những cách rèn luyện dưới đây như những bài tập thể dục dành riêng cho trí não của bạn. 1. Chơi trò chơi trí tuệ, vui mà hiệu quả. Các trò chơi trí tuệ như Sudoku, cờ vua hay giải ô chữ không chỉ là cách giải trí, mà còn là phòng gym dành cho bộ não. Chúng yêu cầu bạn phân tích, lập kế hoạch và tìm ra giải pháp, tất cả đều giúp cải thiện khả năng tư duy logic và tập trung. Ví dụ, khi bạn chơi cờ vua, bộ não phải hình dung trước các nước đi, dự đoán chiến lược của đối thủ và đưa ra quyết định phù hợp. Những bài tập như vậy không chỉ rèn luyện trí tuệ mà còn tăng cường khả năng kiên nhẫn và lập kế hoạch. 2. Học kỹ năng mới, đánh thức các vùng não chưa được khai thác. Mỗi lần bạn học một kỹ năng mới, não bộ tạo ra các kết nối thần kinh mới và củng cố các kết nối hiện có. Điều này làm tăng khả năng linh hoạt và sáng tạo. Hãy thử chơi nhạc cụ, kích thích sự phối hợp giữa tay, mắt và não. Học ngoại ngữ, mở rộng vùng não liên quan đến trí nhớ và xử lý ngôn ngữ. Tham gia hoạt động sáng tạo, viết lách, vẽ tranh, hay thậm chí nấu ăn sáng tạo, tất cả đều kích hoạt tư duy khác biệt và cảm xúc tích cực. Những kỹ năng này không chỉ giúp bạn giỏi hơn trong một lĩnh vực cụ thể mà còn cải thiện khả năng giải quyết vấn đề trong cuộc sống hàng ngày. Ứng dụng rèn luyện trí não, công cụ hiện đại, hiệu quả cao. Trong thời đại số hóa, bạn có thể tận dụng các ứng dụng thông minh như Lumosity hoặc Elevate để rèn luyện trí não mọi lúc, mọi nơi. Những ứng dụng này cung cấp các bài tập được thiết kế dựa trên nghiên cứu khoa học, giúp cải thiện tốc độ xử lý, trí nhớ và sự tập trung. Ví dụ, một bài tập trên ứng dụng có thể yêu cầu bạn ghi nhớ một chuỗi số trong vài giây, sau đó tái hiện lại. Điều này không chỉ thách thức trí nhớ mà còn kích thích khả năng phản xạ của não bộ.
Rèn luyện trí não, chìa khóa để phát triển toàn diện. Hãy coi việc rèn luyện trí não như một phần không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày. Dành thời gian cho các trò chơi trí tuệ, học hỏi những kỹ năng mới và tận dụng công nghệ hiện đại, bạn sẽ cảm nhận được sự linh hoạt và sắc bén trong tư duy. Quan trọng hơn, điều này giúp bạn tự tin hơn trong việc đối mặt với mọi thử thách. Bộ não là tài sản quý giá nhất của bạn. Đừng để nó ngủ quên, hãy rèn luyện để khai phá tối đa tiềm năng và biến những giấc mơ thành hiện thực. 7. Quản lý căng thẳng hiệu quả. Căng thẳng là một phần tự nhiên trong cuộc sống, nhưng nếu không được quản lý tốt, nó sẽ trở thành rào cản lớn cho sự phát triển trí tuệ và sức khỏe tinh thần. May mắn thay, bạn có thể kiểm soát căng thẳng bằng những phương pháp đơn giản nhưng cực kỳ hiệu quả, giúp bộ não của bạn trở lại trạng thái cân bằng và hoạt động tốt nhất. Kỹ thuật thở sâu, làm dịu tâm trí trong từng hơi thở. Khi căng thẳng, nhịp tim tăng nhanh, hơi thở trở nên nông và cơ thể rơi vào trạng thái báo động. Kỹ thuật thở sâu là cách đơn giản để giúp bạn điều hòa nhịp tim, thư giãn cơ thể và giảm căng thẳng ngay lập tức. Hãy thử, ngồi thẳng lưng, hít vào chậm rãi qua mũi trong 4 giây, giữ hơi thở trong 7 giây, sau đó thở ra nhẹ nhàng qua miệng trong 8 giây. Lặp lại 3 đến 5 lần. Phương pháp này không chỉ giúp bạn tĩnh tâm mà còn cung cấp nhiều oxy hơn cho não, cải thiện sự tập trung và khả năng giải quyết vấn đề. Thực hành yoga, cân bằng giữa vận động và thiền định. Yoga không chỉ là bài tập thể chất mà còn là liệu pháp tuyệt vời cho tinh thần. Bằng cách kết hợp các động tác nhẹ nhàng với hơi thở có ý thức, yoga giúp bạn giảm áp lực, cải thiện lưu thông máu và giải phóng năng lượng tiêu cực. Hãy bắt đầu với các tư thế đơn giản như tư thế em bé hoặc tư thế chiến binh, warrior pose. Trong quá trình tập trung vào hơi thở và cảm nhận sự thư giãn trong từng động tác. Chỉ cần 10 đến 15 phút mỗi ngày, bạn sẽ thấy sự thay đổi rõ rệt trong tâm trạng và khả năng tập trung. Căng thẳng, kẻ thù hay người bạn. Một lượng nhỏ căng thẳng có thể thúc đẩy bạn hành động, nhưng khi vượt quá giới hạn, nó sẽ làm giảm hiệu quả làm việc và ảnh hưởng tiêu cực đến sức khỏe. Bằng cách áp dụng kỹ thuật thở sâu và thực hành yoga, bạn không chỉ học cách quản lý căng thẳng mà còn biến nó thành động lực tích cực. Khi tâm trí yên bình, bạn sẽ khám phá được sức mạnh thực sự của trí tuệ. Đừng để căng thẳng ngăn cản bạn. Hãy quản lý nó để biến ngày mới trở thành cơ hội phát triển bản thân. 8. Tạo môi trường học tập tối ưu, nền tảng của sự tập trung và sáng tạo. Môi trường học tập không chỉ là nơi bạn làm việc mà còn là yếu tố quyết định hiệu suất và khả năng tiếp thu. Một không gian tối ưu giúp bạn duy trì sự tập trung, khơi nguồn sáng tạo và đạt hiệu quả cao hơn trong mọi nhiệm vụ. Không gian học tập gọn gàng, nơi bắt đầu của sự tập trung. Một bàn làm việc bừa bộn không chỉ gây mất thẩm mỹ mà còn làm xao lãng tâm trí. Bộ não của bạn phải xử lý không chỉ công việc mà cả những yếu tố nhiễu từ môi trường xung quanh, khiến bạn dễ bị mất tập trung. Hãy tạo thói quen. Dọn dẹp bàn làm việc vào cuối mỗi ngày. Chỉ để lại những vật dụng cần thiết như máy tính, sách vở và một tách trà yêu thích. Tận dụng ánh sáng tự nhiên để tăng năng lượng tích cực. Không gian gọn gàng là nền tảng để bạn bắt đầu một ngày học tập hoặc làm việc hiệu quả. Âm nhạc thư giãn, giai điệu nâng cao hiệu suất. Âm nhạc không lời hoặc âm thanh thiên nhiên như tiếng mưa rơi, tiếng sóng biển có thể giúp bạn tập trung và làm dịu tâm trí. Các nghiên cứu cho thấy rằng âm nhạc nhẹ nhàng có thể kích thích vùng não liên quan đến sự tập trung và sáng tạo. Hãy thử bật một playlist nhạc cổ điển hoặc âm thanh rừng cây khi học tập. Tuy nhiên, tránh những bài hát có lời nếu bạn cần làm việc với nội dung ngôn ngữ, vì chúng có thể gây sao nhãng. Xây dựng lịch trình học tập khoa học, quản lý thời gian, tăng năng suất. Không phải cứ học liên tục là hiệu quả. Bộ não của bạn cần nghỉ ngơi để phục hồi và xử lý thông tin. Một lịch trình khoa học với sự cân bằng giữa làm việc và nghỉ ngơi sẽ giúp bạn duy trì sự tập trung lâu hơn. Phương pháp đề xuất. Làm việc theo kỹ thuật Pomodoro, 25 phút làm việc, 5 phút nghỉ ngắn. Dành ít nhất 15 phút giữa các phiên làm việc dài để thư giãn, vươn vai hoặc uống nước. Thiết lập thời gian cố định cho những hoạt động quan trọng như đọc sách, ghi chú và suy ngẫm. Tạo môi trường, nơi nuôi dưỡng tư duy đỉnh cao. Một không gian sạch sẽ, âm nhạc thư giãn và lịch trình hợp lý không chỉ là công cụ, mà còn là cách bạn thể hiện sự tôn trọng với chính mình và thời gian của mình. Khi môi trường hỗ trợ, não bộ bạn sẽ hoạt động ở trạng thái tốt nhất. Hãy bắt đầu từ hôm nay, tạo một không gian không chỉ để học tập, mà còn để phát triển bản thân, nơi mỗi phút trôi qua đều mang lại giá trị thực sự. 9. Thử thách trí não,
kích thích sự phát triển vượt giới hạn. Bộ não của bạn không thích sự nhàm chán, nó phát triển mạnh mẽ nhất khi được thử thách. Những thử thách trí não không cần phức tạp hay lớn lao, chỉ cần là những thay đổi nhỏ nhưng có ý nghĩa. Chúng sẽ giúp bạn mở rộng khả năng tư duy, linh hoạt hơn trong cách giải quyết vấn đề. Hãy đặt mục tiêu hàng ngày, mỗi ngày là một bước tiến. Để rèn luyện trí não, hãy bắt đầu với những mục tiêu đơn giản nhưng đầy thử thách. Những mục tiêu này không chỉ giữ cho bạn tập trung mà còn thúc đẩy não bộ hình thành các kết nối thần kinh mới. Ví dụ, học 5 từ vựng mới mỗi ngày trong một ngôn ngữ mà bạn yêu thích. Giải một bài toán khó để kích thích khả năng logic. Đọc một bài viết hoặc một chương sách thuộc lĩnh vực hoàn toàn mới mà bạn chưa từng khám phá. Mỗi ngày hoàn thành một mục tiêu nhỏ sẽ tạo nên những bước tiến dài trong hành trình phát triển trí não của bạn. Hãy thay đổi thói quen nhỏ để làm mới tư duy. Bộ não quen thuộc với các thói quen lặp đi lặp lại. Để làm mới nó, hãy thử thay đổi những điều nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày. Những sự thay đổi này buộc não bộ phải thức tỉnh, làm việc tích cực hơn để thích nghi. Ví dụ, viết tay không thuận, lần tới khi bạn ghi chú, hãy thử sử dụng tay không thuận. Điều này sẽ kích hoạt các phần não ít được sử dụng, cải thiện sự linh hoạt của trí não. Chọn một lộ trình mới, khi đi làm hoặc đi học, thay vì đi con đường quen thuộc, hãy chọn một tuyến đường khác để khám phá. Bộ não sẽ phải tập trung hơn vào việc định hướng, từ đó tăng khả năng quan sát và ghi nhớ. Thử thách trí não, kích thích sự đổi mới. Những thử thách hàng ngày, dù nhỏ đến đâu, đều là cách bạn rèn luyện não bộ để thích nghi, học hỏi và phát triển. Chúng không chỉ giúp bạn cải thiện trí nhớ, khả năng tập trung, mà còn thúc đẩy sự sáng tạo và tự tin trong việc đón nhận những thử thách lớn hơn trong tương lai. Hãy biến mỗi ngày thành một cơ hội để thử thách bản thân, nơi bạn không chỉ học hỏi mà còn khám phá tiềm năng thực sự của trí não mình. 10. Nuôi dưỡng sự tò mò, chìa khóa mở ra trí tuệ vô tận. Sự tò mò không chỉ là đặc tính tự nhiên của con người mà còn là động lực thúc đẩy não bộ không ngừng học hỏi và phát triển. Khi bạn nuôi dưỡng sự tò mò, bạn đang kích hoạt bộ não khám phá những ý tưởng mới, giải quyết vấn đề sáng tạo và nhìn nhận thế giới từ những góc độ độc đáo hơn. Khám phá kiến thức mới, mở rộng biên giới tư duy. Đọc sách ở nhiều chủ đề khác nhau là cách đơn giản nhưng hiệu quả để mở rộng tầm nhìn. Khi bạn tìm hiểu những lĩnh vực mới, từ khoa học, lịch sử đến nghệ thuật hay tâm lý học, bạn không chỉ học thêm điều mới mà còn kích thích bộ não hình thành những liên kết giữa các ý tưởng. Ví dụ, bạn là người yêu thích công nghệ. Hãy thử đọc về triết học để hiểu sâu hơn cách tư duy của các nhà hiền triết. Chính sự giao thoa giữa các lĩnh vực sẽ giúp bạn có cái nhìn toàn diện và sáng tạo hơn trong mọi tình huống. Đặt câu hỏi, tại sao? Và như thế nào? Bộ não không phát triển nếu bạn chỉ đơn giản chấp nhận mọi thứ như chúng vốn có. Hãy tập đặt câu hỏi về thế giới xung quanh. Tại sao trời xanh? Như thế nào mà một ý tưởng đơn giản có thể thay đổi lịch sử? Những câu hỏi này không chỉ giúp bạn hiểu sâu vấn đề mà còn rèn luyện khả năng tư duy phản biện. Việc tìm kiếm câu trả lời thông qua sách, internet hoặc thậm chí là hỏi người khác sẽ mở ra nhiều ý tưởng mới và làm giàu kiến thức của bạn. Lợi ích của sự tò mò. Những thói quen này không chỉ giúp bạn khai phá tiềm năng não bộ mà còn duy trì trạng thái tinh thần tích cực. Khi bạn tò mò và sẵn sàng học hỏi, bạn sẽ cảm thấy cuộc sống luôn mới mẻ và đầy ý nghĩa. Điều này không chỉ cải thiện trong học tập, làm việc mà còn nâng cao chất lượng cuộc sống. Nuôi dưỡng sự tò mò không phải là việc chỉ làm một lần, đó là một hành trình suốt đời. Hãy để mỗi câu hỏi, mỗi quyển sách và mỗi khám phá mới trở thành nguồn cảm hứng để bạn phát triển trí tuệ và tạo ra một cuộc sống ý nghĩa hơn. Bộ não, món quà vô giá và hành trình khai phá bản thân. Bộ não không chỉ là trung tâm điều khiển cơ thể mà còn là một món quà vô giá của tạo hóa, chứa đựng tiềm năng vô tận. Nhưng giống như một viên ngọc thô, nó cần được chăm sóc, rèn luyện và phát triển để thực sự tỏa sáng. Hành trình khám phá não bộ không chỉ đơn thuần là tìm kiếm cách tối ưu hóa khả năng, mà còn là cơ hội để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Mỗi thử thách, mỗi trải nghiệm mới đều là một bước tiến để bạn hiểu rõ hơn về khả năng và giới hạn của bản thân. Thay vì đặt mục tiêu khai thác 100% bộ não, một khái niệm vốn dĩ sai lầm, điều quan trọng hơn là bạn biết tận dụng những gì mình đã có, không ngừng phát triển trí tuệ, cảm xúc và tư duy sáng tạo. Đó chính là cách bạn biến hành trình rèn luyện não bộ thành một trải nghiệm thú vị, đầy cảm hứng. Cuối cùng, điều đáng giá nhất không phải là đích đến, mà là hành trình khám phá và phát triển bản thân qua từng ngày.
Hãy bắt đầu chăm sóc và rèn luyện bộ não từ hôm nay để khai phá những khả năng tuyệt vời mà bạn luôn sở hữu.